Bắn vào này dễ mà. Cái bọn này tao bắn dễ. 2 dương 3 dương này. Lửa thẳng đầu chết này. Chết lồn tao. Chết. Tao không nhìn vòng bảo vệ tao chưa mất thì chết thế đó rồi. Nó không hack á, nó thật không. Còn lâu nó mới cày lên được nick của em như nick của em. Cày rèn 1 năm mới lên được nhá. Ngày nào thâu đêm, em đi làm ngày nào thâu đêm. Em chỉ 1 ngày thế là em hack thôi chứ còn tối lồn một ngày em đòi lên được kim sư trên cơ bản. Nó hack cái này nó chỉ hack được cái bắn này thôi chứ còn nó hack lên kia nó phải cường hóa nó lên. Nó phải cày sát mặt 1 năm nó mới lên được. Nó kiếm đủ bộ để nó lên xong nó lại còn lên tiếp. Cày mấy cái đó là tiền em mới tìm được mấy cái đó nhiều lắm em thôi nè. Chứ tuổi gì đẹp thế đi bắn này đâu có chết ở đâu. Đâu có mình không chết nhưng mà mình phi thẳng người nó người chết dậy chết. Nhưng mà nó bắn mình thì không mất nhiều máu, nhiều khi mất máu chết á, ít khi lắm. Nhưng mà mình phi thẳng người nó bắn trúng trên luôn cái này đâm vào cũng chết này, chết luôn. Riêng cái tên lửa này đâm phát chết không có nói. Nó có 3 dương kìa, tìm đến hết tìm. Nó điểm nó ít này, nó hack điểm nó ít này, lúc nào nó chết 2 điểm nó ít này. Điểm nó ít cực kỳ luôn này. Như của em bắn từ nãy giờ nó thì lên nó 10 triệu điểm rồi. Nó tí rồi con đấy. Đây. Hả? Con này to đấy. Con kia nó có siêu chiến cơ rồi, con này mới là gọi là dạng để mai ghép thành siêu chiến cơ không hả? S còn đã lên được S đéo đâu. S ra nó ra cái ngoài gì đẹp lắm. Khi ăn được cái siêu cấp này nó lên đẹp lắm. Đúng rồi, không chết. Có hình con nào đó. 4 dương này. 4 4 dương là chết này, phải cho 4 dương là chết này. Tới đứng thẳng tên lửa rồi có chết không chứ đừng có phi vào nó, đứng thẳng tên lửa thử thôi. Chết. Thử đi. Chứ phi vào nó là biết chết rồi, còn tên lửa chưa thử. Đi cả nhiều quá. Rồi nó ra được cái này thì máu lộn. Lại bảo vệ thì biết ngay mà. Bảo vệ điên cho hết. Đó là con 5 dương. Nó chưa bắn 5 dương. Chết luôn trời. Thì đâu mà nó hack thì nó sẽ chết. Chứ nó không hack từ nãy giờ nó còn lâu nó bắn được con này. Đợi đấy lực chiến nó còn nó phải bao nhiêu nó cũng đủ. Muốn cái tiền lửa như thế này. Mày đi luôn. Ở đâu đi thì đâu chết để ăn thêm cái kia nữa chứ. Mấy châu bò phải phi thẳng lên người nó mới chết. không chết được. Có cái tiền nữa. Có cái bảo vệ rồi. Đây, vãi cái tên lửa phế. Mấy cái dấu chết. Yeah. Nó lag đây. Mày hack nó lag hiểu không? Đi tốc độ chậm này. Thì mới còn thường thường nữa. Từ từ xem dương á.